Bạn có biết 90% người niệm Phật cả đời vẫn không thể vãng sanh? Một sai lầm rất đơn giản, nhưng khiến hàng triệu người tu tịnh độ thất bại. Và tôi cũng từng như họ, cho đến khi phát hiện ra điều này. Bạn từng niệm Nam Mô A Di Đà Phật hàng ngày, nhưng vẫn lo sợ cái chết. Bạn có tin Phật A Di Đà thật sự tồn tại và sẽ tiếp dẫn mình không? Ngay sau đây, tôi sẽ chia sẻ sự thật mà ít ai dám nói, về lý do khiến bao người niệm Phật nhưng mãi không thấy sen nở, và cách để bạn không rơi vào con số 90% đó. Bạn đã sẵn sàng chưa? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Lý do chính: thiếu tín nguyện. Bạn sẽ bất ngờ khi biết lý do chính khiến hàng triệu người niệm Phật không đạt vãng sanh. Đó là gì? Chính là thiếu tín nguyện. Nhưng tín nguyện là gì mà quan trọng đến vậy? Hãy cùng tôi khám phá nhé. Trước hết, tín là niềm tin tuyệt đối vào Phật A Di Đà và cõi Tây phương cực lạc. Bạn phải tin rằng Phật A Di Đà đang ở đó, với lòng từ bi vô hạn, sẵn sàng tiếp dẫn bạn. Còn nguyện là khát khao mãnh liệt được vãng sanh, thoát khỏi vòng luân hồi đầy đau khổ. Trong kinh A Di Đà, Đức Phật dạy, người nào chí tâm tin ưa, muốn sinh về cõi nước cực lạc, dù chỉ niệm 10 câu, cũng được vãng sanh. Vậy tại sao nhiều người vẫn không đạt được? Hãy tưởng tượng bạn đang đi trên một con thuyền để vượt biển. Nếu bạn không tin con thuyền đủ chắc chắn, hay không thực sự muốn đến bờ bên kia, bạn sẽ không bao giờ dám bước lên. Đó chính là sai lầm của nhiều người niệm Phật ngày nay. Họ hoài nghi, liệu Tây phương cực lạc có thật không? Hoặc họ sợ chết, lưu luyến thế gian, không dám buông bỏ. Niệm Phật, nhưng tâm trí lại đầy nghi ngờ và ràng buộc. Để tôi kể bạn nghe câu chuyện về ông Hùng, một người quen của tôi. Ông Hùng niệm Phật hơn 10 năm, ngày nào cũng đọc Nam Mô A Di Đà Phật cả 100 lần. Nhưng ông chỉ cầu bình an cho gia đình, công việc thuận lợi. Ông từng nói với tôi không chắc Tây phương có thật, chỉ niệm cho tâm thanh thản thôi. Đáng buồn thay, ông qua đời mà không để lại dấu hiệu vãng sanh nào. Ngược lại, hãy nghĩ về sư cô Diệu Âm, một câu chuyện có thật làm tôi rùng mình cảm động. Sư cô niệm Phật suốt đời với niềm tin mãnh liệt vào Phật A Di Đà. Khi bà qua đời, người ta kể rằng một đóa hoa sen lớn xuất hiện trong phòng, ánh sáng dịu dàng tỏa ra từ thân thể bà. Đó là dấu hiệu vãng sanh Tây phương cực lạc. Bạn thấy không, sự khác biệt nằm ở tín nguyện. Tín nguyện là nền tảng cốt lõi của pháp môn tịnh độ. Nếu thiếu nó, niệm Phật chỉ là hình thức, như gieo hạt trên đá, không thể nảy mầm. Đại sư Ấn Quang từng nói, niệm Phật mà không có lòng tin, không có khát khao vãng sanh, thì như người không mắc đi trong bóng tối. Bạn có muốn niệm Phật mà tâm mình sáng rõ như ánh trăng rằm không? Nhưng tại sao nhiều người lại thiếu tín nguyện? Điều gì đang cản trở họ trên hành trình về Tây phương? Hãy cùng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Sai lầm phổ biến, cầu phước báo thế gian. Hàng triệu người mắc sai lầm này khi niệm Phật, và bạn có thể cũng đang đi vào vết xe đổ ấy. Bạn có bao giờ tự hỏi, mình niệm Phật để cầu gì? Tiền tài, sức khỏe, hay bình an cho gia đình? Những điều đó nghe thật tuyệt, nhưng hãy dừng lại một giây và nghĩ xem, liệu chúng có thực sự đưa bạn đến bến bờ an lạc mãi mãi? Sự thật là, rất nhiều người trong chúng ta niệm Phật để cầu phước báo thế gian, những thứ như làm ăn phát đạt, con cái thành công, hay tai qua nạn khỏi. Nhưng theo giáo lý Phật Pháp, đây là phước báo hữu lậu, chỉ tạm thời, như một cơn gió thoảng qua trong tam giới đầy khổ đau. Nó không thể giúp bạn thoát khỏi vòng luân hồi, không thể đưa bạn đến Tây phương cực lạc, nơi không còn sinh tử. Trong kinh A Di Đà, Đức Phật dạy, người niệm Phật với tâm thanh tịnh sẽ được tiếp dẫn về Tây phương. Nhưng nếu tâm bạn chỉ hướng đến tiền bạc, danh vọng, thì liệu có thanh tịnh được không? Để tôi kể bạn nghe câu chuyện về anh Minh, một doanh nhân tôi từng gặp. Anh Minh là một người rất siêng năng niệm Phật. Mỗi ngày, anh dành 1 giờ cầm chuỗi hạt, miệng lẩm nhẩm Nam Mô A Di Đà Phật, cầu cho công ty phát đạt, gia đình sung túc. Và đúng là anh đạt được điều mình muốn, công việc thuận lợi, tiền vào như nước. Nhưng lạ thay, anh Minh vẫn luôn bất an. Anh lo lắng về đối thủ cạnh tranh, về sức khỏe, về tương lai. Dù niệm Phật, tâm anh vẫn rối như tơ vò. Và anh chưa từng nghĩ đến việc vãng sanh, đến với cõi cực lạc nơi mọi khổ đau chấm dứt. Câu chuyện của anh Minh khiến tôi nhận ra, cầu phước báo thế gian giống như xây lâu đài trên cát, trông đẹp đấy, nhưng chỉ một cơn sóng là tan biến. Hãy thử so sánh, phước báo thế gian, dù là tiền tài hay danh vọng, chỉ kéo dài trong một kiếp sống ngắn ngủi. Hôm nay bạn giàu, nhưng ngày mai có thể mất tất cả. Còn vãng sanh Tây phương cực lạc, đó là an lạc vĩnh hằng, nơi bạn sống trong ánh sáng từ bi của Phật A Di Đà, không còn lo toan, không còn khổ đau.
Bạn sẽ chọn điều nào? Một chiếc bánh ngon nhưng ăn xong là hết, hay một kho báu mãi mãi không cạn? Sai lầm lớn nhất của chúng ta là tập trung vào những lợi ích ngắn hạn, quên đi mục đích tối hậu của pháp môn tịnh độ, thoát luân hồi, về với Phật. Đại sư Tịnh không từng nói, niệm Phật để cầu thế gian là như người cầm vàng nhưng đổi lấy cát bụi. Bạn có thấy tiếc không, khi mình đang nắm trong tay cơ hội vãng sanh, nhưng lại đánh đổi nó vì những thứ phù du? Đừng để tâm mình lạc lối trong những toan tính tạm bợ. Niệm Phật không chỉ là cầu phước, mà là để hướng về mục đích đến cao cả hơn, Tây phương cực lạc. Vậy làm thế nào để niệm Phật đúng cách, để tâm mình thực sự thanh tịnh? Hãy cùng khám phá mục đích thực sự ngay bây giờ. Mục đích tối hậu, giảng sanh Tây phương cực lạc. Tây phương cực lạc đẹp đến mức nào? Bạn có muốn biết không? Hãy tưởng tượng một nơi không còn đau khổ, không còn lo toan, chỉ có những đóa hoa sen rực rỡ tỏa hương, ánh sáng vàng thanh tịnh bao phủ, và Phật A Di Đà đang thuyết pháp với lòng từ bi vô hạn. Đó chính là Tây phương cực lạc, đích đến mà bất kỳ ai niệm Phật cũng khao khát. Nhưng tại sao Tây phương lại là mục đích tối hậu? Hãy thử so sánh. Trong cuộc sống này, chúng ta bị cuốn vào vòng luân hồi đầy khổ đau. Hôm nay vui, ngày mai buồn, lúc khỏe mạnh, lúc bệnh tật. Dù bạn giàu có hay thành công, mọi thứ rồi cũng tan biến như khói mây. Nhưng ở Tây phương cực lạc, không có sinh tử, không có khổ đau. Bạn sống trong an lạc vĩnh hằng, nghe Phật thuyết pháp và tiến tới giác ngộ. Đó là sự khác biệt giữa một giấc mơ chóng tàn và một kho báu mãi mãi. Để tôi kể bạn nghe câu chuyện về Hải Hiền Lão Hòa Thượng, một tấm gương khiến tôi rùng mình cảm động. Hòa Thượng niệm Phật suốt 92 năm, từ khi còn là một chú tiểu. Ngày qua ngày, Ngài chỉ một lòng hướng về Phật A-di-đà, không màng danh lợi. Khi Ngài qua đời, điều kỳ diệu xảy ra. Ngài ngồi thiền suốt 3 ngày, thân thể vẫn mềm mại, gương mặt an nhiên như còn sống. Người dân quanh chùa kể rằng họ ngửi thấy hương thơm lạ lùng như hoa sen từ cõi cực lạc. Đó chính là dấu hiệu vãng sanh. Câu chuyện của Ngài làm tôi tự hỏi, nếu một người bình dị như Hải Hiền có thể đạt được, tại sao chúng ta lại không? Đại sư Ấn Quang, một vị cao tăng của pháp môn tịnh độ, từng nói, chỉ cần niệm Phật với lòng thành, dù nghiệp chướng nặng nề cũng được vãng sanh. Bạn nghe rõ chưa? Dù bạn từng mắc sai lầm, từng mang nghiệp nặng, chỉ cần hướng tâm về Phật A-di-đà, cõi cực lạc vẫn mở rộng đón bạn. Trong kinh Vô Lượng Thọ, Đức Phật dạy, người nào nhất tâm niệm Phật sẽ được Phật A-di-đà phóng quang tiếp dẫn. Đó là lời hứa từ bi, là ánh sáng hy vọng cho tất cả chúng ta. Vãng sanh Tây phương cực lạc không chỉ là mục đích đến, mà là sự giải thoát hoàn toàn khỏi khổ đau luân hồi. Đừng để những lo toan thế gian làm lu mờ mục đích cao cả này. Bạn có muốn sống trong một nơi không còn nước mắt, chỉ có an lạc mãi mãi? Tôi tin rằng bạn muốn, nhưng làm thế nào để đạt được điều này? Đừng lo, tôi sẽ chia sẻ cách thực hành niệm Phật đúng cách ngay bây giờ. Hướng dẫn thực hành niệm Phật đúng cách. Bạn có muốn biết cách niệm Phật để đảm bảo vãng sanh không? Chúng ta đã hiểu lý do tại sao nhiều người niệm Phật nhưng không đạt được mục đích tối hậu, và bây giờ là lúc để thay đổi. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cách niệm Phật đúng cách để tâm bạn kết nối với Phật A-di-đà, để mỗi câu Nam Mô A Di Đà Phật là một bước đưa bạn đến gần hơn với Tây phương cực lạc. Hãy cùng bắt đầu nhé. Niệm Phật đúng cách dựa trên 3 yếu tố cốt lõi: tín sâu, nguyện thiết, trì danh không gián đoạn. Đầu tiên, tín sâu là gì? Đó là niềm tin mãnh liệt rằng Phật A Di Đà có thật, cõi cực lạc là nơi bạn có thể đến. Làm sao để nuôi dưỡng niềm tin này? Hãy dành thời gian đọc kinh A Di Đà. Chỉ cần 15 phút mỗi tuần, bạn sẽ cảm nhận được sự từ bi của Phật. Nghe giảng pháp từ các vị thầy uy tín như Hòa Thượng Tịnh Không hay Thích Trí Thoát cũng giúp bạn củng cố niềm tin. Tôi nhớ lần đầu nghe thầy Tịnh Không giảng về ánh sáng vô lượng của Phật A Di Đà, tôi đã rưng rưng nước mắt, như thể Phật đang ở ngay trước mặt. Tiếp theo là nguyện thiết, khát khao mãnh liệt được vãng sanh. Bạn có bao giờ tự hỏi, mình sống để làm gì? Có đáng để mãi lo toan trong cõi tạm này không? Hãy thử mỗi ngày, chỉ 5 phút thôi, ngồi yên tĩnh, nhắm mắt, tưởng tượng về Tây phương cực lạc, những hồ sen lấp lánh, ánh sáng dịu dàng, và Phật A-di-đà đang mỉm cười với bạn. Sau đó, phát nguyện, câu nguyện thoát luân hồi, sinh về cõi cực lạc. Chính khát khao này sẽ dẫn lối cho bạn. Trong Kinh Quán Vô Lượng Thọ, Đức Phật dạy, người nào phát nguyện mãnh liệt, tâm không lay chuyển, sẽ được Phật tiếp dẫn. Bạn thấy không, chỉ một lời nguyện chân thành cũng đủ để thay đổi vận mệnh. Cuối cùng, trì danh không gián đoạn, niệm Nam Mô A Di Đà Phật với sự tập trung.
Hãy dành 10-15 phút mỗi ngày, tìm một góc yên tĩnh, cầm chuỗi hạt để giữ tâm không sao lãng. Niệm chậm rãi, nghe rõ từng âm thanh để mỗi câu Phật hiệu thấm vào lòng. Nhưng hãy cẩn thận, đây là sai lầm nhiều người mắc phải. Niệm Phật vội vã, như trả bài, hoặc vừa niệm vừa nghĩ đến chuyện công việc, tiền bạc. Tôi từng như vậy. Trước đây, tôi niệm Phật nhưng tâm trí rối bời, lo lắng đủ thứ. Một lần, tôi thử ngồi trong phòng, tắt điện thoại, chỉ tập trung vào câu Phật hiệu. Sau 10 phút, tôi cảm nhận được sự an lạc kỳ diệu, như thể mọi muộn phiền tan biến. Đó là khoảnh khắc tôi hiểu, niệm Phật không chỉ là đọc câu chữ, mà là để tâm mình hòa quyện với ánh sáng của Phật. Đại sư Ấn Quang từng nói, niệm Phật là dùng tâm để gặp Phật, không chỉ dùng miệng. Vậy bài học nhỏ ở đây là gì? Niệm Phật đúng cách không chỉ là lặp lại câu Nam Mô A Di Đà Phật, mà là để tâm bạn kết nối với Phật A Di Đà, để mỗi câu niệm là một cánh hoa sen dẫn bạn đến cõi cực lạc. Bạn không cần phải giỏi, không cần phải hoàn hảo, chỉ cần chân thành và kiên trì. Bây giờ bạn đã biết cách niệm Phật đúng, tại sao không bắt đầu ngay hôm nay? Hãy thử, chỉ 10 phút thôi, và cảm nhận sự an lạc trong tâm hồn. Nhưng trước khi kết thúc, tôi muốn tổng kết lại tất cả để bạn thấy rõ con đường phía trước. Hãy cùng tôi điểm qua những bài học quan trọng ngay bây giờ. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá lý do vì sao nhiều người niệm Phật cả đời nhưng không vãng sanh. Hãy nhớ, thiếu tín nguyện và chạy theo phước báu thế gian là rào cản lớn nhất. Mục đích tối hậu của chúng ta là vãng sanh Tây Phương Cực Lạc, nơi không còn khổ đau, chỉ có an lạc vĩnh hằng. Và để đạt được điều đó, hãy niệm Phật đúng cách với tính sâu, nguyện thiết, trì danh không gián đoạn. Bạn thấy không, con đường đã rõ ràng ngay trước mắt. Đừng để sai lầm này ngăn cản bạn đến với cõi cực lạc. Hãy bắt đầu niệm Phật đúng cách ngay hôm nay. Chỉ cần 10 phút mỗi ngày, bạn có thể gieo những hạt giống an lạc cho chính mình. Bạn đã từng nghĩ đến việc thoát luân hồi chưa? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn. Và đừng quên chia sẻ video này với bạn bè để cùng nhau hướng về Phật A Di Đà. Đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ video tiếp theo, nơi tôi sẽ kể câu chuyện kỳ diệu về một người vãng sanh ngay trong đời thường. Hẹn gặp bạn trong hành trình an lạc.